The Philadelphia 76ers, Maurice keeps quiet, knows they're going to be the one team, folks. Yo, now who the Don Juan, G.O.D.'s real soldier? Veer dragon repping, man, I ain't feel older. I stay on top, your style's fake like 9/11. Beating me is harder than trying to find heaven. Nothing to lose, bumping pox me against the world. Ain't got nothing to prove except that I can get your girl. I never gave a fuck about your life and rhymes. I only care about how I'm gonna fight for mine. Step in the club, in each hand, it's a Remy Martin. Straight to the VIP, get the Hennessy starting. VD and Rico getting real with it. You motherfucking haters better just chill with it. And we ain't gon' stop till the club's shutting down. You wanna hate, motherfucker, shut your fucking mouth. I'm kinda tipsy, let me piss on the ground. At least you won't be the only thing out watered down. Yeah. Yo, yo. Tao là Aries aka thần chiến tranh. Khỏi nói cũng biết là con người cần tiếng Anh. Khỏi nói cũng biết là con người cần chiến tranh. Mày không diễn kiến anh thì mày cần biến nhanh. 165cm đúng là anh có hơi lùng. Hát chung với sự nổi tiếng đúng là anh có hơi khùng. Gives a fuck about crime being charged in the game. What I do wanna see though is the charred remains. All the same, VDK know the name. K-I-N-G by vessel, all terrain. I'ma show you the way, show the world my heart. Just have a little faith and you'll see the spark. Vietnamese actors and actresses, stop playing yourselves, y'all ain't acting shit. To me, you seem more like Lady Gaga. Welcome to your life movie, I play your father. I ride life hard, don't be asking why. Why I ride life hard like I ride your wife. Till the wheels fall off, till the well runs dry. Till the undertaker bury my corpse tonight. Mày muốn thông thái thì học bác xong thành bác học. Mày rap quá dở nhưng mày viết cho người khác đọc. Kim loại đéo nhát bọc chất gu đéo sàng lọc. Ngày tận thế mới mở mắt thì đã quá muộn, mày sẽ nát óc. Có người khuyên tao rap lớp rap ráo khi lớp rất đau. Để tao khuyên là muốn lớp cách mau nhất là mất nhau. Khỏi thi học đại hài đọc không cần tư cử nhân. Không cần Google Maps đường phố tao vẫn giữ dưới chân. Không cần thay đổi ok vì đi xe thôi đẩy. Tụi mày nhây thơ phải lồn không có thơ thì mầm vẫn thôi nảy. Linh tinh cứ tưởng mình tên đòi thắng Phật và Chúa. Cây đinh lại cứ đinh nên là sẽ đập được búa. Tao thập tay xuống đất cấm hết người chết nói chuyện. Tao sẽ đầm cho các thiên tập bỏ hết cái thói kiện. Không bao giờ nói miệng, hành động ta nói tiếng. Chắc như là đinh nó cột phát luôn sự nổi tiếng. Tao ra đi bất chấp sự quyến luyến của gia quyến. Vết chân đẫm máu dẫm lên xác những thằng nào đa điếm. Quyền lực hay tiền bạc đéo dùng được tao đâu. Vì chúa sẽ mãi đậu ồ vào cái phao câu. Con vợ mày chứng minh đéo ai sợ mày. Xuất sinh lại tiếp tục lập quét nhưng đéo ai nợ mày. Thật ra là có nợ máu nhưng tụi mày đéo dám khai. Con mày bật cháu kêu thám tử ra cho tụi tao véo tai. Chửi mày tao đéo sai. Bữa nay tao đéo hai quá chán nản cảnh việc rap một mình tao luôn luôn lèo lái. Bữa nay tao quẹo trái lưỡi cày tao lạng phải. Chúng đầu thằng nào thằng nấy sẽ đéo có được đầu thai. Yeah. Kermit the Frog here. Today's show is brought to you by the letter Via Dragon. Oh shit, I am fucked up. That's not even a letter. Tear it up, Via Dragon. Rốt cuộc ta cũng quay trở lại đây. Về với một trang lịch sử đã cũ. Và có thể sau này sẽ mất. Sẽ không còn nữa. Nhưng mà cái chất của tao nó vẫn sẽ còn ở đây. Hiểu chưa? G.O.D's what? Đủ rồi ha, im lặng để cho mày lớn lướt như thế đã là đủ rồi ha. Tao phát vỡ mày đến nỗi lòng của nó đã ra mũ rồi ha. Lâu mày đã cũ rồi ha. Cái đủ mẹ mày cuối cùng cũng đã lộ cái mặt chó rồi. Trước mặt tao thì mày lấy đậu như lồn văn hắc. Còn sau lưng tao thì mày vẫn đàn bà và sủa sản. Mày thách tao đi đây đi đó chỉ để đánh mày. Sao mày không ngon mua vé máy bay mà cứ về qua đây. Đâu vào mồm thì còn lâu tao mới đấu lại mày. Nhưng lên mai thì tự Nguyễn Du trở lên mới đấu lại thầy.
Người mày to cao sao mày hèn quá vậy? Tao lấy gậy đánh mày như tao đánh bọn chó ỉa bậy. Hay hay, rap Việt Nam mà cứ thích đú theo tay tay. Đi xe đạp mà cứ ra vẻ đại gia là tao đây. Anh em tao đông tây nam bắc cũng đéo có bao giờ chấp mấy cái thứ xúc sinh còn nấn cặt. Mày là rác, tao là vua, nếu mày thác tao sẽ thua. Vì lúc đó đâu còn ai cho tao giết. Vì lúc đó nếu còn vần cho tao viết, nếu còn nợ cho tao siết, nếu còn vợ cho tao hiếp. Mấy thằng bại não này, nếu có mày thì tao vẫn phay phay. Nhưng nếu có tao thì nhạc của tụi mày nghe cứ gây gây. Vần câu của mày chán ngắt hà, để tao dạy cho tụi mày biết như thế nào mới là gắt nè. Chắc là mày tưởng là mày đỉnh rồi đó, trong khi mày chỉ học lóng được skill cơ bản của tao từ hồi đó. Đúng là thớ switch, rap suốt đời vẫn ở trong bóng tao. Đéo bao giờ giống sao được mà suốt đời vẫn cứ trong ngóng tao. Don't you just go away. Sam Lo, Cải Lương Sam Lo, Rap Việt Sam Lo, Đóng Kịch Sam Lo. I have broken up to